Bài học thứ nhất. Khai trường. Nghỉ hè đã hết. Mấy hôm nay, phố xá đông vui nhộn nhịp hẳn lên. Các cửa hàng sách trang hoàng đẹp hơn và tăng thêm nhiều mặt hàng. Cả những nơi bán quần áo, giày dép cũng đông khách hơn mọi khi. Mong đợi nhất là ngày khai trường. Cả đêm hôm trước, em hồi hộp ngủ không ngon giấc. Đến sáng em dậy thật sớm. Mẹ đã dậy trước cả em. Có lẽ mẹ cũng hồi hộp lắm. Tự tay mẹ mặc áo mới, đeo túi xách mới cho em. Em chào mẹ rồi đi học. Quần áo thơm mùi vải, túi xách đập nhẹ bên hông. Tiếng trống trường quen thuộc lại vang lên. Một năm học mới bắt đầu.